Bí ẩn tượng nhân sư Ai Cập cổ đại và hành trình chinh phục tri thức của nhân loại. Giữa bãi cát mênh mông của sa mạc Sahara, tượng nhân sư lớn vẫn lặng lẽ tồn tại suốt hơn 4 thiên niên kỷ. Thân sư tử uy nghi, đầu người trầm mặc, ánh nhìn hướng về phía mặt trời mọc. Bức tượng không chỉ là một kiệt tác kiến trúc của nền văn minh Ai Cập cổ đại mà còn là biểu tượng của những điều bí ẩn chưa có lời giải trọn vẹn. Chính sự bí ẩn ấy đã vượt ra khỏi phạm vi khảo cổ học, trở thành đề tài gợi suy ngẫm về khát vọng khám phá, về cách con người đối diện với quá khứ và với chính sự giới hạn của mình. Theo quan điểm chính thống, tượng được xây dựng vào khoảng năm 2500 TCN dưới triều đại Pharaoh Kaffa thuộc quân thể Kim tự tháp Giza. Tuy nhiên, không phải mọi vấn đề đều đã được giải đáp. Những dấu xói mòn trên thân tượng, câu hỏi về phương pháp xây dựng, về việc vận chuyển và điêu khắc khối đá khổng lồ, hay giả thuyết về các căn phòng bí mật dưới lòng đất, tất cả vẫn là đề tài tranh luận. Từ đó, nhân sư trở thành minh chứng rằng lịch sử không phải lúc nào cũng rõ ràng như những trang sách giáo khoa, nó chứa đựng khoảng trống, và chính khoảng trống ấy thúc đẩy con người tìm kiếm. Từ góc độ xã hội, bí ẩn của nhân sư phản ánh bản chất tò mò vốn có của nhân loại. Chính sự tò mò đã đưa con người ra khỏi hang động, vượt đại dương, bay vào không gian. Khi đứng trước một công trình cổ đại mà kỹ thuật xây dựng vẫn khiến giới khoa học hiện đại thán phục, chúng ta nhận ra rằng tri thức của mình chưa bao giờ là tuyệt đối. Nhân sư vì thế không chỉ là di sản của Ai Cập, mà là lời nhắc nhở toàn cầu về sự khiêm tốn trước lịch sử. Tuy nhiên, bí ẩn cũng là mảnh đất màu mỡ cho suy đoán thiếu căn cứ. Nhiều thuyết âm mưu cho rằng tượng do người ngoài hành tinh xây dựng hay thuộc về một nền văn minh tiền sử đã biến mất. Những giả thuyết này tuy kích thích trí tưởng tượng, nhưng nếu thiếu chứng cứ khoa học, chúng có thể làm lệch hướng nhận thức xã hội. Điều đó đặt ra một vấn đề quan trọng. Trong thời đại bùng nổ thông tin, con người cần rèn luyện tư duy phản biện. Khát vọng khám phá phải đi kèm với phương pháp khoa học. Lòng tin phải dựa trên chứng cứ, chứ không chỉ dựa vào cảm xúc. Bên cạnh giá trị tri thức, tượng nhân sư còn gợi suy nghĩ về trách nhiệm bảo tồn di sản. Trải qua hàng nghìn năm, bức tượng đã chịu xói mòn của gió cát và tác động của con người. Nếu thế hệ hôm nay không có ý thức gìn giữ, những chứng tích của quá khứ sẽ dần biến mất. Khi đó, không chỉ Ai Cập mà cả nhân loại sẽ mất đi một phần ký ức chung. Bảo tồn di sản không đơn thuần là giữ lại một khối đá cổ, mà là bảo vệ sợi dây kết nối giữa quá khứ, hiện tại, tương lai. Ở một tầng ý nghĩa sâu hơn, nhân sư tượng trưng cho sự kết hợp giữa sức mạnh thân sư tử và trí tuệ đầu người. Đó cũng chính là điều xã hội hiện đại cần hướng tới, phát triển sức mạnh khoa học, công nghệ, nhưng phải song hành cùng trí tuệ và đạo đức. Nếu chỉ có sức mạnh mà thiếu hiểu biết, con người dễ rơi vào kiêu ngạo. Nếu chỉ có trí tuệ mà thiếu ý chí, xã hội khó tiến xa. Hình tượng nhân sư vì thế trở thành biểu tượng của sự cân bằng mà nhân loại luôn tìm kiếm. Tóm lại, bí ẩn của tượng nhân sư Ai Cập cổ đại không chỉ nằm ở câu hỏi ai đã xây dựng hay có gì ẩn giấu bên dưới. Giá trị lớn hơn của nó nằm ở khả năng khơi dậy tinh thần tìm tòi, nhắc nhở con người về giới hạn của mình và thôi thúc xã hội phát triển trên nền tảng khoa học, trách nhiệm và ý thức bảo tồn. Đứng trước ánh nhìn bất động của nhân sư, chúng ta không chỉ chiêm ngưỡng một công trình cổ đại mà còn đối diện với chính câu hỏi muôn thuở: con người sẽ sử dụng tri thức của mình như thế nào để xứng đáng với những di sản vĩ đại mà quá khứ để lại.